Xin chào các bạn. Video này mình xin gửi đến các bạn bộ tài nguyên sinh nhật bao gồm hơn 2.000 mẫu. Với mong muốn đem đến cho các bạn những tài nguyên tốt nhất, mình đã chia theo nhiều thể loại để các bạn có thể tự tin check tài nguyên theo cách nhanh nhất. Bé gái, bé trai, con hổ, hươu, gấu, mèo hồng, nai, sư tử. Các bạn có thể check theo tên để tìm nguồn dữ liệu mình đang quan tâm. Hơn nữa, toàn bộ tài nguyên được đưa về định dạng PNG, có thể sử dụng hầu hết ở tất cả các phần mềm thiết kế như Corel Draw, Illustrator, Photoshop, Canva. Mời các bạn cùng xem qua bộ tài nguyên miễn phí chất lượng này. Nếu thấy hay và hữu ích thì ủng hộ kênh bằng nút like, follow và share. Điều quan trọng hơn nữa là bạn hãy để lại Gmail để chúng tôi có thể gửi chút ít dữ liệu này đến cá nhân bạn. Chúc bạn có những trải nghiệm vui vẻ khi tham gia kênh Tài nguyên Design.